Kính chào bà con và quý anh chị đang theo dõi kênh Miệt vườn Tây Nam. Sáng ngày 18 tháng 4 năm 2026, chúng tôi xin gửi đến bà con bản tin phân tích nhanh thị trường miết Thái và miết Indo lá bầu, với góc nhìn thực tế từ diễn biến cuối ngày hôm qua. Thưa bà con, sau một giai đoạn dài suy giảm sâu, thị trường miết đang bắt đầu xuất hiện những tín hiệu ghi ấm lại, dù mức độ còn khá dè dặt. Ghi nhận trong phiên chiều cho thấy, giá miết ở cả hai dòng sản phẩm đã có xu hướng nhích tăng nhẹ, đặc biệt là miết Indo lá bầu khi nhiều kho và vừa quay lại thu mua với sản lượng lớn hơn so với những ngày trước. Điểm đáng chú ý là hiện tượng thiếu hàng cục bộ đã xuất hiện tại một số điểm thu mua. Khi nguồn cung tức thời không đáp ứng đủ nhu cầu, các đầu mối buộc phải nâng giá để gom hàng, tạo ra lực đẩy tâm lý cho toàn thị trường. Tuy nhiên, cần nhìn nhận một cách thận trọng rằng đây mới chỉ là tín hiệu phục hồi mang tính kỹ thuật, chưa phản ánh sự cải thiện thực chất của cung cầu. Mặt bằng giá hiện tại vẫn đang ở vùng rất thấp nếu so với chi phí sản xuất. Với mức giá này, phần lớn nhà vườn vẫn chưa thể có lợi nhuận, thậm chí còn tiếp tục gánh lỗ do chi phí phân bón, thuốc và tưới tiêu đang neo ở mức cao. Ở góc độ cung ứng, thời tiết nắng nóng kéo dài đang gây ra nhiều bất lợi. Tình trạng trái hư, cháy múi, thối trái xuất hiện nhiều hơn, làm giảm chất lượng và sản lượng thương phẩm. Điều này vô hình trung lại khiến nguồn cung đạt chuẩn càng trở nên hạn chế. Về phía thị trường tiêu thụ, hoạt động xuất khẩu vẫn chưa thực sự thông suốt. Các yếu tố liên quan đến kiểm định chất lượng và tiến độ thông quan vẫn còn thiếu ổn định, khiến dòng chảy hàng hóa chưa thể phục hồi hoàn toàn. Chính vì vậy, dù lực mua có dấu hiệu quay trở lại, nhưng nền tảng hỗ trợ cho một xu hướng tăng bền vững vẫn chưa đủ mạnh. Một điểm cần lưu ý là mức tăng giá chủ yếu diễn ra vào cuối ngày, thời điểm mà nhiều nhà vườn đã bán xong sản lượng. Do đó, lợi ích ngắn hạn đang nghiêng nhiều hơn về phía thương lái, những người có cơ hội điều chỉnh lại biên lợi nhuận sau chuỗi ngày thua lỗ trước đó. Tổng thể, thị trường đang chuyển từ trạng thái suy yếu kéo dài sang giai đoạn vì dò đáy và phản ứng kỹ thuật. Đây là giai đoạn rất nhạy cảm, khi chỉ cần một sự cải thiện nhỏ về lực cầu cũng có thể tạo ra biến động giá đáng kể. Trong ngắn hạn, nếu hoạt động thu mua tiếp tục duy trì ổn định ngay từ đầu ngày và lan rộng ra nhiều khu vực, khả năng hình thành một nhịp hồi phục rõ nét hơn là hoàn toàn có thể xảy ra. Ngược lại, nếu lực mua chỉ mang tính thời điểm và không duy trì liên tục, thị trường nhiều khả năng sẽ quay lại trạng thái đi ngang trong vùng giá thấp. Kết luận, tín hiệu tăng nhẹ cuối ngày là một điểm sáng đáng ghi nhận, cho thấy thị trường chưa mất đi lực cầu. Tuy nhiên, bà con cần giữ sự thận trọng, theo dõi sát diễn biến từng ngày để có quyết định bán ra phù hợp. Sau đây em xin cập nhật chi tiết giá mít Thái tại vườn như sau. Giá hiện tại chỉ mang tính chất tham khảo tại thời điểm đăng video thôi. Vì nó thay đổi liên tục trong ngày, thậm chí là từng giờ, luôn đó bà con ơi. Miền Tây. Tại khu vực Vĩnh Long, Cần Thơ, Hậu Giang. Kem lớn, 5.000. Kem nhì, 3.000 đến 4.000. Rớt lớn, 4.000. Rớt nhỏ, 3.000. Rớt 3, 2.000. Hàng chợ, 1.000. Tại khu vực Đồng Tháp, An Giang. Kem lớn, 5.000 đến 6.000. Kem nhì, 4.000. Rớt lớn, 5.000. Rớt nhỏ, 4.000. Rớt 3, 2.000. Hàng chợ, 1.000. Tại khu vực Long An. Kem lớn, 5.000 đến 6.000. Kem nhì, 4.000. Rớt lớn, 5.000. Rớt nhỏ, 4.000. Rớt 3, 2.000. Hàng chợ, 1.000. Tại khu vực Tiền Giang. Kem lớn, 6.000 đến 7.000. Kem nhì, 4.000. Rớt lớn, 5.000. Rớt nhỏ, 4.000. Rớt 3, 2.000. Hàng chợ, 1.000. Giá xô miền Tây, 2.000 đến 3.000 một ký. Tại khu vực miền Đông gồm Bình Dương, Bình Phước, Đồng Nai, Vũng Tàu. Kem lớn, 3.000. Kem nhì, 2.000. Hàng bi hoặc chợ, 1.000. Giá xô, khoảng 1.000 một ký. Rất ít kho thu mua, giá cực thấp. Tại khu vực Tây Nguyên gồm Gia Lai, Đắk Lắk, Kon Tum, Đắk Nông, Lâm Đồng. Kem lớn, 3.000. Kem nhì, 2.000. Hàng bi hoặc chợ, 1.000. Giá xô, khoảng 1.000 một ký. Rất ít kho thu mua, giá cực thấp. Tiếp theo là giá mít Indo lá bầu sáng ngày 20 tháng 4 năm 2026. Em xin cập nhật chi tiết giá mít Indo lá bầu tại vườn như sau. Miền Tây.
Tại khu vực Vĩnh Long, Cần Thơ, Hậu Giang. Mít nhất, 14.000 đến 15.000. Mít nhì, 5.000. Rớt lớn, 8.000. Rớt nhỏ, 5.000. Rớt 3, 3.000. Hàng chợ, 3.000. Hàng xô yếu, 1.000. Tại khu vực Đồng Tháp, An Giang. Mít nhất, 15.000 đến 16.000. Mít nhì, 6.000. Rớt lớn, 9.000 đến 10.000. Rớt nhỏ, 6.000. Rớt 3, 3.000 đến 4.000. Hàng chợ, 3.000 đến 4.000. Hàng xô yếu, 1.000. Tại khu vực Long An. Mít nhất, 15.000 đến 16.000. Mít nhì, 5.000. Rớt lớn, 9.000. Rớt nhỏ, 5.000. Rớt 3, 3.000. Hàng chợ, 3.000. Hàng xô yếu, 1.000. Tại khu vực Tiền Giang. Mít nhất, 16.000 đến 17.000. Mít nhì, 6.000 đến 7.000. Rớt lớn, 10.000. Rớt nhỏ, 6.000. Rớt 3, 4.000. Hàng chợ, 4.000. Hàng xô yếu, 1.000. Giá xô miền Tây, 7.000 đến 8.000 một ký. Tại khu vực miền Đông gồm Bình Dương, Bình Phước, Đồng Nai, Vũng Tàu. Mít nhất, 12.000 đến 13.000. Mít nhì, 2.000 đến 3.000. Rớt lớn, 4.000. Rớt nhỏ, 2.000. Thấp hơn miền Tây khoảng 3.000 đến 4.000. Tại khu vực Tây Nguyên gồm Gia Lai, Đắk Lắk, Kon Tum, Đắk Nông, Lâm Đồng. Mít nhất, 12.000 đến 13.000. Mít nhì, 2.000 đến 3.000. Rớt lớn, 4.000. Rớt nhỏ, 2.000. Thấp hơn miền Tây khoảng 3.000 đến 4.000. Thị trường đang ghi nhận nhịp tăng nhẹ vào cuối ngày. Tuy nhiên, bản chất của đợt tăng này chủ yếu xuất phát từ tình trạng thiếu hàng mang tính cục bộ tại một số điểm thu mua, hơn là sự cải thiện đồng bộ của lực cầu toàn thị trường. Mặt bằng giá nhìn chung vẫn neo ở vùng thấp kéo dài, thấp hơn đáng kể so với ngưỡng hòa vốn của đa số nhà vườn, khiến áp lực thua lỗ vẫn hiện hữu trên diện rộng. Một tín hiệu đáng chú ý là độ chênh lệch giá giữa các phân hạng trái đang bị thu hẹp mạnh. Điều này cho thấy thị trường đang mất dần tính phân hóa chất lượng và chuyển sang trạng thái bị chi phối chủ yếu bởi sức mua yếu. Trong bối cảnh đó, xu hướng bán xô gia tăng là phản ứng hợp lý nhằm giảm chi phí phân loại và tối ưu dòng tiền ngắn hạn. Xét theo vùng, khu vực miền Đông và Tây Nguyên tiếp tục là điểm trũng của thị trường. Khi hoạt động thu mua diễn ra cầm chừng, số lượng kho tham gia hạn chế, khiến thanh khoản hàng hóa ở mức rất thấp. Những tín hiệu tăng giá xuất hiện hiện nay có thể xem là pha phản ứng kỹ thuật sau chuỗi giảm sâu, đóng vai trò như bước khởi động ban đầu cho quá trình ổn định lại thị trường. Trong ngắn hạn, nếu lực mua được duy trì liên tục và lan tỏa rộng hơn, khả năng hình thành một nhịp hồi phục nhẹ là hoàn toàn có thể xảy ra. Tuy nhiên, cần nhấn mạnh rằng thị trường vẫn chưa thoát khỏi vùng đáy. Các yếu tố nền tảng như tiêu thụ, xuất khẩu và dòng chảy hàng hóa vẫn chưa có sự cải thiện rõ rệt. Do đó rủi ro biến động ngược chiều vẫn ở mức cao. Giai đoạn 1 đến 2 ngày tới sẽ mang tính quyết định trong việc xác lập xu hướng ngắn hạn. Việc theo dõi sát diễn biến thu mua và tốc độ hấp thụ hàng hóa sẽ là cơ sở quan trọng để đánh giá liệu thị trường đang bước vào nhịp phục hồi thực sự hay chỉ dừng lại ở mức điều chỉnh tạm thời. Kênh Miệt Vườn Tây Nam sẽ tiếp tục đồng hành, cập nhật nhanh và chính xác nhất những biến động của thị trường mỗi ngày. Kính chúc bà con nhiều sức khỏe, vững tâm sản xuất và sớm đón nhận những tín hiệu khởi sắc rõ ràng hơn trong thời gian tới.